Vâng, mở đầu chương trình, Nguyễn Hạnh sẽ được trình bày bài thơ Âm Vang Ba Đình lịch sử, tác giả thơ Nguyễn Đức Dũng. Xin mời quý vị cùng lắng nghe. Chủ chính quyền chọn ngày quốc thánh ba miền mừng công mùng hai chiến cho chờ trong tuyên ngôn độc lập cờ hồng dập Ba Đình rộn rã vui thay lời bạc vang vòng tuyến ngày khai sinh Việt Nam độc lập hòa bình nước non một dài vươn mình biển đông quê hương đất nước non sông ngọn cờ bất bất đập tan đế quốc xanh cùng năm châu phong trào giải phóng lan sâu thúc đẩy thuộc địa toàn cầu đấu tranh Việt Nam lầm than nô lệ đổi đời toàn dân làm chủ nước ơi nước nhà Ba Đình vòng khúc hùng ca công ơn đảng ba băng thật là thì phẩm Âm Vang Ba Đình lịch sử.